Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ mứt dừa nha. Một cái cách mới lạ. Mứt dừa mình xên cùng với sữa tươi cho ra cái miếng mứt nó thơm mà nó dẻo mềm lắm. Thì mình để lâu nó cũng không có bị hôi dừa đâu. Dễ mà ngon để đón Tết nè. Bây giờ mời các bạn mình cùng xem video nha. Ở đây thì mình chuẩn bị cái dừa đó, hay còn gọi là cái cơm dừa. Thì các bạn chọn cái dừa mà nó vừa vừa thôi ha, đừng có già quá mà cũng đừng có non quá. Thì mình cạo rửa cho sạch, sau đó thì mình ngâm với nước chanh cho nó trắng. Mình dùng ở đây tới 4 trái giống vậy nè. Sẽ bào lát mỏng rồi cái cho vào trong nước, mình rửa nó lại một cái ha. Trong lúc mà các bạn bào và mình nại dừa ra thì mình nhớ rửa với nước chanh cho dừa nó trắng, nó không có bị ra mủ Mình bào ra thì mình không có cần phải ngâm lại đâu, mình chỉ cần rửa cho nó sạch thôi Và khi bào ra thì các bạn cho vào trong nước luôn nha, thì cái miếng dừa nó không có bị thâm đâu. Cứ cho trực tiếp vào trong nước rồi cái mình xả, mình rửa lại nhiều nước. Bào thì cái lát mỏng hay là cái lát dày thì tùy theo các bạn thích ha. Mình thích ăn cái miếng dừa nó hơi dày dày thì mình bào cái dao nó hơi dày một chút. Xả lại thì các bạn xả 3-4 nước vậy đó nha, để cho nó sạch hết cái mủ dừa. Thì mình làm mứt lên dừa của mình nó không có bị hôi dầu, để lâu ăn nó cũng không có bị hôi nữa. Mình rửa sạch. Còn nếu mà kỹ hơn thì các bạn cũng có thể rửa với nước chanh. Vớt lên thì mình sẽ để đây cho nó ráo một cái ha. Cho nó ráo thì một chút nữa mình ướp đường đường nó không có bị ra nước nhiều. Miếng dừa bào lên trắng tươi luôn ha, không có bị thâm đen nè, mà nó cũng không có bị ra mủ vàng dừa nữa. Mình sẽ cho hết vào trong thau để bắt đầu ướp đường. Thì phần dừa này mình dùng 4 trái lớn, mình cân lại sau khi sơ chế là đúng 1 kg dừa luôn. Với 1 kg dừa ha, dừa mà đã sơ chế thành phẩm, ráo không có nước, thì mình cho vào trong đây là 600 g đường cát trắng nha. Các bạn muốn cho cái mứt dừa của mình nó trắng ngon thì phải dùng đường cát trắng, đừng có dùng cái đường mía. Đường mía là nó sẽ bị vàng Mình trộn lên cái thì mình thấy cái lượng đường và cái mứt dừa vậy là nó vừa nè. Mình xên lên nó sẽ ra phấn đường. Còn các bạn mà cho đường ít quá mình xên nó không có được ra phấn đâu. Mình cứ để yên rồi cái mình ướp đường. Thì bọc kín lại. Nếu mà có thời gian thì các bạn để khoảng 4-5 tiếng để cho đường nó tan ra. Khi nào mà đường nó tan ra thì mình sẽ quay trở lại tiếp ha. Cứ để yên vậy nè. Quay trở lại cái phần dừa mà mình ướp đường nè. Mình ướp cái này khoảng 4 tiếng là đường nó tan ra hết vậy nè, không có cần phải sóc gì hết tự động đường nó tan ra thành nước. Đó, các bạn thấy nó trắng nè, nước đường nó cũng trong nữa. Mình ướp như vậy nè, đường nó tan ra thì cái miếng mứt dừa của mình xên lên nó trong và nó ngon nữa. Rồi bây giờ sẽ đem đi xên. Mình cho cái chảo hơi lớn một chút. Thì ở trong kênh mình cũng có bán dụng cụ làm bếp và những cái đồ dùng gia dụng các bạn có thể vào mua ủng hộ mình nha. Mới thì mình cứ để lửa lớn ha, để cho đường nó sôi, nó rút bớt nhanh rồi chút nữa mình hạ lửa lại cho nó sôi lên vậy nè. Mứt dừa xên nó không có khó các bạn, nó cũng nhanh nữa. Chỉ là mình lưu ý vài cái bước ở trong đây là mứt dừa của mình xên nó ngon nè. Mới thì cứ để lửa lớn một chút mà nó cạn bớt thì mình hạ lửa bớt, thì mứt nó sẽ lên phấn từ từ, nó không có bị khét, mà cái miếng mứt nó trong, nó còn lên phấn trắng tươi luôn Mình xên được một hồi nè, bây giờ mình thấy đường nó rút bớt nhiều lắm rồi. Lúc này các bạn nhớ để lửa thiệt là nhỏ nha, rồi cái mình xóc nó một cái. Và mình dùng ở đây một gói sữa tươi có đường. Với 1 kg dừa thì mình cho một gói sữa tươi luôn. Khi mà các bạn thấy đường nó cạn sệt sệt vậy nè thì mình hãy rưới sữa tươi vô nha. Cái loại có đường hay là không đường gì cũng được hết. Đối với mứt thì mình cần cái độ ngọt, cho nên ở đây là mình chọn cái loại có đường luôn cho nó ngon. Các bạn xên với sữa tươi vậy nè, cái miếng mứt dừa của mình xên xong nó dẻo mà nó thơm lắm. Còn mình xên với sữa đặc cũng ngon luôn, nhưng mà cái miếng mứt nó không được dẻo bằng. Cách nào cũng được ha. Và nhớ khi mà cho sữa vô để lửa thiệt là nhỏ luôn ha. Và mình cho vào trong đây thêm ống vani nữa để tạo cái độ thơm ngon cho mứt.
Mứt các bạn để lâu nó vẫn thơm luôn. Cũng xóc đều lên, mình để lửa thiệt là nhỏ thì nó sẽ không hề bị khét, nó cũng không có đóng ở dưới đáy chảo nữa, mà mứt của mình nó lên phấn từ từ. Đây cũng chính là cái bước quan trọng nhất ở trong làm mứt dừa á. Các bạn để lửa mà lớn là nó không lên phấn mà nó khét. Mình cứ xóc đều một chút là mình thấy nó lên phấn này nè. Mà cái miếng mứt á, các bạn xóc lên nó nhẹ tay lắm. Khi mà các bạn thấy nó lên phấn và nó nhẹ tay là mứt của mình đã chuẩn bị đạt rồi đó. Chỉ cần cho nó khô khô một chút nữa là được rồi. Mình làm có chút xíu thôi là đã có một cái chảo mứt dừa ngon rồi đó. Vậy là được rồi ha, mình tắt bếp luôn. Rồi bây giờ mình sẽ cho nó ra nè. Cái chảo vẫn còn nóng á, cho nên nó là các bạn sẽ lấy cái phần mứt ra bên ngoài luôn ha. Mình không cần phải xóc nữa. Còn nếu mà cứ để yên ở trong chảo á, thì các bạn phải xóc lên chút cho cái chảo nó bay hơi nóng bớt á. Miếng mứt trắng tinh luôn, trong và nó lên cái phấn đường á, nhìn rất là hấp dẫn. Còn đây là cái phấn đường mà còn dư lại nè. Đây, mứt của mình đã thành phẩm rồi nè, nhìn rất là hấp dẫn mắt luôn. Trắng, những cái sợi mứt dừa ngon. Cái sợi mứt mà nó dài hay nó ngắn là do cái bước mà mình bào. Dài quá thì cũng khó ăn ha. Ở đây mình làm vừa vừa thôi à, cầm một cọng mứt ăn nó gọn gàng. Đặc biệt là mứt sên xong nó trắng và nó dẻo mềm chứ không hề bị cứng. Dù là mình chọn cái dừa cũng cứng cại dừa đó. Dừa mà chưa có gám nha thì làm nó mới ngon. Còn các bạn chọn dừa gám là nó cứng. Mà cũng không cần phải dừa non nữa. Đối với cái mứt mà mình làm theo cái kiểu sữa tươi vậy nè, không có cần dừa non luôn, mà miếng mứt nó dẻo mềm giống như là mình dùng cái dừa non vậy đó. Trắng, thơm nữa. Mứt dừa một trong những cái loại mứt dân dã mà ai cũng có thể làm ngay tại nhà để đón Tết. Trước là để cúng, sau là mình thưởng thức ha, hoặc là đãi khách nè. Mứt dừa rất là dẻo luôn, mềm, mình tạo thành cái bông mai được luôn á. Không hề bị xảm đâu. Ăn ngon lắm các bạn. Dẻo dẻo, mềm và thơm. Và cái mứt này thì mình để khoảng nửa tháng luôn, nó cũng không có bị hôi dầu đâu. Còn nếu mà kỹ hơn thì cứ cho vào trong ngăn mát tủ lạnh, khi ăn thì mình lấy ra ăn. Vừa thơm vừa ngon mà không có bị ra nước nữa. Sên mà kỹ á, các bạn để lâu nó không có bị chảy nước. Còn các bạn sên chưa tới á, để lâu thì cái đường này nó tươm nước ra đó. Thì dừa của mình nó dễ bị hôi. Bây giờ thì mình chúc các bạn ngon miệng với món mứt dừa sữa tươi này nha. Vui lòng đăng ký kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở